Xin chào tất cả các bạn. Trong video này sẽ hướng dẫn cách tạo ra script và tạo ra cái game object gate cho phép khi player đụng tới cái gate thì có thể chuyển sang cái màn chơi khác. Trong phần trước đã tạo ra cái scene level 2 và chạy cái game. Chạy scene thì chúng ta thấy là có thể có cái scene đơn giản như thế này và kích vào game obstacle, đụng obstacle thì game over, kích vào replay và tương tự như thế thì chúng ta có thể kích vào obstacle. Tuy nhiên ở đây là giữa các scene 1 và scene 2 thì chưa có một cái sự liên kết. Ví dụ như là cái player có thể đi tới một cái cửa sổ hay là một cái cổng và từ cái cổng đó có thể là chuyển màn sang một cái màn mới, thì chúng ta sẽ tạo ra cái cổng để cho phép là player có thể là chuyển từ cái màn 1 sang màn 2. Kích vào mở level 1, mở trở lại level 1. Trong cửa sổ script sẽ tạo ra script để cho phép chuyển tới cái màn tiếp theo. Kích phải chọn create, chọn C# script và đặt tên script đó là load net level. Nhấn enter để tạo script và kích đúp vào script để mở Visual Studio. Trong nội dung của script load net level sẽ bỏ các cái phương thức không cần thiết. Ở đây thì sẽ bỏ cả hai phương thức start và update và thêm vào float trường để cho phép xác định là để thực hiện chuyển đổi sẽ trì hoãn trong khoảng bao nhiêu giây. Thì ở đây là ngầm định nó là 2 giây và định nghĩa cái phương thức on trigger enter 2D và trong này sẽ thực hiện kiểm tra. If collision game object tab bằng player và sẽ other collision game object và selected set active false, có nghĩa là sẽ dừng cái player lại và sau đó thì gọi thực hiện cái phương thức đó là mode select. Phương thức này chúng ta sẽ định nghĩa ra public void mode. Đây là chúng ta sẽ có mode select, đổi cái chỗ này đó là mode select và gọi thực hiện start code routing, gọi nạp cái thực hiện cái phương thức after delay, tức là sau khi trì hoãn một khoảng thời gian thì sẽ nạp cái màn mới lên. Và đây thì định nghĩa cái enumerator load after delay và you return new wait, wait trong bao nhiêu second, đó là delay seconds, delay second. Và tiếp đến là sử dụng scene manager và do chưa using namespace cho nên là kích vào đây và lựa chọn using GOD engine scene management và gọi thực hiện cái phương thức load scene. Đây là scene
management sync manager, get active sync build index cộng với 1 để mà nạp cái sync tiếp theo. Đây là toàn bộ nội dung của script load net level. Ở trong đó sẽ xác định đó là số giây sẽ trì hoãn trước khi mà nạp cái sync tiếp theo. Đây là cái delay, tức là số giây trì hoãn, và sử dụng cái kỹ thuật đó là start coroutine để mà cho phép là dừng trong một khoảng bao nhiêu giây. Ở đây thì return wait for second, tức là đợi trong một khoảng bao nhiêu giây rồi trước khi mà gọi thực hiện load sync để nạp cái level tiếp theo. Và ở đây thì xác định cái tab là player, có nghĩa là cái nhân vật, và thiết lập cái set active bằng false để dừng cái nhân vật lại, rồi sau đó là gọi thực hiện cái phương thức mode select, và tiếp tục anh này thì gọi anh này. Trở lại Unity và sẽ lựa chọn sprite phù hợp để đưa vào trong sync. Thì kích vào cái thư mục sprite và di chuyển xuống bên dưới thì sẽ ở đây thì chúng ta có thể là xác định cái sprite phù hợp. Ở đây có thể là chọn một cái gate level select, bỏ vào trong cái sync, ở đây bỏ vào trong sync, và level select sẽ hiển thị ra sau cái background, thì sẽ thực hiện tùy chỉnh các cái nội dung của level select như này. Đầu tiên đó là sorting layer, thì lựa chọn đó là cloud and optical, và di chuyển lên trên thì chọn cái scale đó là 0.1, và ở đây là 0.1 thì sẽ ra được cái gate như thế này, và lựa chọn gate để di chuyển tới những cái vị trí sẽ phù hợp. Để chúng ta có thể là chọn ở đây, và như vậy thì khi mà tùy chỉnh thì đã thực hiện tùy chỉnh các cái thông số. Thứ nhất là cái scale bao gồm x and y, và thứ hai đó là cái sorting. Cái này thì lựa chọn đó là cloud and optical. Lựa chọn cái game offset và kích vào, nhấn F2, đổi tên là gate 1, nhấn enter, và chúng ta sẽ kích vào add component, gõ load net level để gắn cái script load net level vào cho cái game này. Sau đó là chạy game, và di chuyển và đụng tới cái gate thì chưa có cái hiệu ứng gì xảy ra. Vì lý do đơn giản thì chúng ta cần phải add cái collider vào cho cái gate. Thoát game và lựa chọn cái game offset, kích vào add component, chọn cái collider và có thể sử dụng đó là post collider. Ở đây thì chúng ta có thể thu gọn nó lại là và post collider, kích vào edit collider và di chuyển các cái khoảng cách của collider cho phù hợp với lại sprite để giống với thực tế hơn, và kích chọn đó là e-trigger. Cái này thì rất là quan trọng để mà kích hoạt cái phương thức on trigger enter 2D. Đây là e-trigger.
và lựa chọn cái gắn cái pause slider cho cái gate. Kết vào play game. Và nhân vật sẽ di chuyển và vào trong cái cửa, thì cái scene ở cái scene level 2 sẽ được nạp lên. Như vậy thì chúng ta có thể là chạy lại cái game play và nhân vật sẽ di chuyển đụng vào gate, đợi trong khoảng 2 giây và cái scene level 2 sẽ được nạp lên. Thoát game. Xin cảm ơn sự quan tâm và theo dõi của tất cả các bạn.